học đi. Bé ơi, bé, dậy đi học nhanh lên. Đi học nào, nhanh lên nào. Đi. Nhanh lên, để đi lên, đi lên rửa mặt đi. Đi ra đi lấy răng rửa mặt để cần đi cần phải đi học mà để đi lấy cặp. Qua ra ngoài lấy cốc để lấy răng nhá. Trời ơi, con đánh răng rửa mặt mà ướt luôn cả cái áo rồi. Mẹ đã dặn mấy lần rồi, lần đâu đi răng cũng ướt áo thôi. Đây, mẹ thay cho mặc áo khác rồi. Em bộ mẹ nhà. Ừ, lần đâu mà đi đánh răng rửa mặt cũng bắt đầu là ướt hết quần áo rồi. Đây, mẹ thay không lạnh rồi. Giơ hai tay lên, ướt này. Giơ hai tay lên. Đánh răng sạch chưa? Nhìn răng mẹ xem nào. Ừ, thì giơ tay lên. Giơ tay lên, giơ. Giơ cao lên đúng rồi. Giơ lên. À. Từ từ. Rồi, cho ông tay áo vào. Giơ thôi. Đấy, mặc váy nha. Đây, ông tay đây này, đây này. Rút ra. Rồi. Ừ, càng làm bóng càng ngoan lắm á. Để mẹ gọi khi nha. Đi học ngoan nha. Nha. Ừ. Ba. Rồi, đi học các bạn. Rồi. Để mẹ lấy cặp. Đây là mẹ lấy cặp đi học nha. Ố, cái cặp của em đâu rồi? Hôm qua mẹ để cái cặp của em ở đây mà đi đâu mất rồi. Sữa này, bím này. Đói quá, còn chuẩn bị cả bữa sáng cho em nữa. Ờ, nhưng mà trong đây chưa có quần áo thì nên mẹ lấy cho em một bộ quần áo nữa. À, đi đây mẹ cảm ơn Kaka là Kaka thương giỏi lắm này. Để mẹ thơm Kaka trước. Để mẹ cảm ơn Kaka trước nào. Kaka đâu rồi? Ngồi đây Kaka. Rồi, mẹ thơm cái nào. Rồi, con đây con thơm Kaka cái nào. Bé. Đây, con ngồi lên lên đây. Con ngồi lên đây ăn. Ca ngồi im. Từ con cứ cầm đi đá mẹ bóc cho Kaka trước nha. Thì Kaka hôm nay Kaka dậy sớm này, chuẩn bị đồ cho em này, Kaka giỏi. Mày thứ. Ừ, mày thứ cho Kaka trước. Cảm ơn Ca. Cảm ơn Ca. Ừ, rồi Ca ngồi xuống đây. Đây, có con đây. À đây, mẹ bóc cho bé. Bang bang.
ngon lắm á, con ăn đi. Có hạt nho. Rồi. Cái này các bạn ăn ngon lắm này. Cắn miếng đi bé. Ăn thì để con đi học đây này, các bạn này. Hai đứa ngồi đây nha, mình đi ra lấy nước nha. Đúng rồi, lấy nước cho hai đứa uống này, để lấy quần áo, bỏ thêm một bộ cho em nữa này. Đi học. Đi học. Các bạn. Ừ, đi học các bạn. Cô giáo. Ừ. Đôi mũ đã. Thế mẹ lấy thêm cho con một bộ nữa. Lúc này các con mới lấy mình sớm nữa. Bye bye.